Người phụ nữ họ Kim vừa mới mang quà đến xin lỗi. Ngay sau đó đã gọi ban bảo vệ đến vu khống Hà Tiểu Mạn trộm đồ, nhưng không ngờ Hà Tiểu Mạn đã sớm đề phòng, khiến hắn bị vả mặt ngay tại chỗ. Đồng chí Ôn, là anh báo án. Nói là đồng hồ bị trộm sao? Trưởng phòng Tôn, lúc rửa tay tôi đã tháo đồng hồ ra, không hề đi đâu khác. Chắc chắn là rơi ở chỗ bọn họ rồi. Nếu không phải họ lén lấy thì còn ai vào đây nữa? Đúng vậy, chúng tôi chỉ vừa rời đi một lát, không hề đi đâu khác. Quay lại tìm đồng hồ thì đã mất rồi. Lời đồng chí Ôn nói cô nghe rồi đó. Tôi cũng không thể chỉ nghe lời từ một phía. Cô cũng nói rõ tình hình đi, để tôi quyết định có nên xin lệnh khám xét theo quy trình không. Trưởng phòng Tôn, chúng tôi không lấy đồng hồ của anh ta. Nếu các anh muốn khám xét, tôi đồng ý. Nhưng phải nói trước điều này. Nếu khám xong mà không thấy, tôi muốn anh ta phải mang đống nước bẩn vừa hắt lên người con trai tôi, liền sạch lại toàn bộ cho tôi. Bác ơi, cháu chợt nhớ ra nhà còn chút việc. Cháu phải về nhà trước đây. Anh vội vàng về làm gì thế? Có phải có tật giật mình không? Gần đây tôi có dọn dẹp lại phòng, thấy nhiều đồ mua trước đây mà chưa dùng bao giờ. Chiếm chỗ quá. Tôi muốn bán chúng đi. Tôi cứ tưởng chuyện gì to tát. Lúc trước tôi cũng thế, không dành để xử lý đống đồ mới tinh để không đó. May mà bạn tôi giới thiệu cho một nền tảng thanh lý đồ cũ cực nhanh, thật sự rất thuận tiện. Phiên bản mới của Sony U gần đây còn ra mắt tính năng mới thần kỳ. Chụp là có tiền, chụp càng nhiều kiếm càng nhiều. Xem này, tôi mới đăng có mấy phút, đã có người vào hỏi mua rồi. Sony U đúng là thần kỳ thật. Tốt quá, vậy lát nữa tôi đi dùng thử luôn. Được. Nếu không phải các người lấy thì tôi quỳ xuống dập đầu xin lỗi các người, được chưa? Sau đó Tôn Thiết Sơn trực tiếp bảo hai đồng chí đi cùng khám xét căn phòng một lượt. Chỉ là lục lọi thế nào cũng không tìm thấy chiếc đồng hồ mà Ôn Minh Nguyệt nói. Sao có thể chứ? Căn phòng bé tí tẹo thế này sao lại không tìm thấy nổi một chiếc đồng hồ? Có gì mà không thể. Vì đồng hồ của cô vốn dĩ không ở chỗ chúng tôi. Đúng vậy, bọn con không thèm lấy đồ của người đàn bà xấu xa. Cô ta chỉ muốn hãm hại bọn con thôi. Mình rõ ràng đã nhét đồng hồ vào khe đầu giường rồi mà. Sao lại không tìm thấy được? Chẳng lẽ bọn họ đã giấu đi nơi khác rồi? Nghĩ đến đây, cả đột nhiên ngẩng đầu nhìn Hà Tiểu Mạn và nói, có phải cô đã giấu đồng hồ của tôi đi nơi khác rồi không? Mau nói, cô giấu nó ở đâu rồi? Tôi có giấu hay không? Mắt cô để làm cảnh à? Tôi thấy căn bản là chẳng có chiếc đồng hồ nào cả. Là cô tự lấy thứ không tồn tại để vu khống, hãm hại chúng tôi, muốn chúng tôi bị bé đi chứ gì? Sắc mặt Ôn Minh Nguyệt cứng đờ. Rõ ràng không ngờ Hà Tiểu Mạn không chỉ thấu tóm ý đồ của mình mà còn phản công ngược lại một vố. Cô nói bậy. Cái gì mà không tồn tại? Tôi rõ ràng đã tự tay để đồng hồ ở. Lời nói thốt ra từ miệng Ôn Minh Nguyệt bỗng khựng lại, vội vàng bịt miệng mình. Tự tay để? Cô để ở đâu cơ? Trưởng phòng Tôn, ông nghe thấy cả rồi chứ? Lời này của đồng chí ông có phải đã thừa nhận ta đang vu khống hãm hại bọn tôi không? Cô thực sự đã làm vậy sao? Không, tôi không có ý đó. Ý tôi là tôi thực sự có mang đồng hồ theo, nhưng cũng có thể là đánh rơi ở chỗ khác rồi. Bây giờ khám cũng đã khám, tìm cũng đã tìm rồi, nhưng lại không thấy thứ cô muốn. Có phải cô nên chịu trách nhiệm cho việc vu khống bọn tôi rồi không? Gương mặt Ôn Minh Nguyệt trở nên vặn vẹo. Không ngờ cái bẫy mình dày công thiết kế lại bị phá giải một cách vô lý như vậy. Đúng là gây ông đập lưng ông rồi. Thấy không còn cách nào khác, chỉ đành miễn cưỡng khuất phục. Được thôi, là tôi hiểu lầm các người rồi. Tôi xin lỗi là được chứ gì. Nếu xin lỗi mà có tác dụng thì cần gì đến phòng bảo vệ nữa? Đúng vậy, nếu xin lỗi mà có tác dụng thì cần gì đến phòng bảo vệ nữa? Bỗng nhiên một giọng nam trầm thấp cất lên đột ngột, không hề báo trước. Mọi người đồng loạt quay đầu lại, thấy giữa đám đông không biết từ lúc nào đã đứng đó một người đàn ông với vóc dáng cao lớn. Hà Tiểu Mạn nhìn bóng hình người đàn ông đó, tim bỗng đập thình thịch. Là anh ta, người đàn ông trên tàu hỏa. Sao anh ta cũng ở đây? Đoàn trưởng Giang, anh về rồi à? Nghe thấy câu nói này, Hà Tiểu Mạn lại ngẩn người ra. Cô nhìn về phía anh theo bản năng, thấy anh đang nhìn chằm chằm mình. Sao anh ấy lại ở đây? Anh ấy vừa hoàn thành nhiệm vụ về đơn vị, vừa mới về đến quân khu, đã nghe lính gác cổng nói vợ anh dẫn theo con đến thủy quân rồi, hiện đang ở nhà khách. Anh vội vàng chạy tới đây thì gặp ngay cảnh tượng này, còn gặp lại người phụ nữ trên tàu. Sau đó ánh mắt anh lại rơi vào hai đứa nhỏ giống hệt nhau. Chúng đều ở đây. Chẳng lẽ Hà Tiểu Mạn, Giang Diên Xuyên? Hà Tiểu Mạn cảm thấy bủn rủn chân tay, cơ thể mất kiểm soát ngã nhào về phía trước. Giang Diên Xuyên nhanh tay lẹ mắt, liền vươn tay ôm lấy eo cô. Thân hình rắn rỏi của người đàn ông cứng cáp. Tiểu Mạn cảm thấy mặt mình nóng bừng, bên eo cũng truyền tới hơi ấm từ lòng bàn tay anh, nóng rực như lửa đốt, khiến cả người cô có chút mềm nhũn. Ôn Minh Nguyệt nhìn cái ôm mập mờ của hai người, ngọn lửa ghen tuông trong lòng lập tức bùng lên. Các người đang làm gì thế? Cả hai đồng thời sực tỉnh. Giang Diên Xuyên vừa định rút tay lại, nhưng Tiểu Mạn lại mượn đà đó, thuận thế ngã vào lòng anh.
Giang Diên Xuyên, anh thật là đồ vô lương tâm. Sao giờ anh mới chịu về? Chỉ cần chậm một bước nữa là vợ con anh bị người ta ức hiếp cho bay mau rồi. Cái đồ tôi này, mà nũng nịu thân mật đột ngột này khiến những người xung quanh đều sững sờ. Hai nhóc thì lại càng kinh ngạc hơn, miệng há hốc đến mức nhét vừa cả nắm tay. Anh ơi, chú bộ đội này đúng là bố của chúng ta sao? Anh cũng không biết nữa, nhưng tên thì đúng rồi đó. Lúc này Giang Diên Xuyên còn đơ người hơn ai hết. Người trong lòng đúng là vợ anh thật, nhưng thần thái lại hoàn toàn khác với người phụ nữ trong ký ức. Đặc biệt là sự nũng nịu đó cùng ba chữ vợ của anh đầy run rẩy, khiến anh cảm thấy không tự nhiên. Nhưng lạ là anh không hề có ý định đẩy cô ra. Xin lỗi, anh về muộn rồi. Em đưa các con sang bên cạnh đợi đi. Chuyện này để anh xử lý. Trưởng phòng Tôn, chuyện vừa rồi tôi cũng đã nghe qua. Nếu Ôn Minh Nguyệt đã vu khống vợ tôi thì cứ theo kỷ luật quân đội mà xử lý đi. Anh Diên Xuyên, anh nghe em giải thích đã. Ai là anh Diên Xuyên của cô? Tôi với cô chưa thân thiết đến mức đó đâu. Làm ơn gọi tôi là Trung đoàn trưởng Giang. Bị người thầm thương làm mất mặt trước đám đông. Sắc mặt Ôn Minh Nguyệt lập tức trắng bệch. Trung đoàn trưởng Giang, tôi thực sự không cố ý. Tôi chỉ nghĩ là đồng hồ của mình rơi ở đây, nên trong lúc nóng lòng mới lỡ lời vài câu với chị dâu thôi. Không cố ý, vậy thì là cố tình rồi. Cô vu khống người nhà quân nhân, thái độ tồi tệ thì phải xử lý theo quân quy. Hôm qua cô ta cũng quá đáng lắm. Hôm qua cô ta còn chặn tôi ở cổng khu quân đội, khăng khăng bảo tôi là đặc vụ, còn xé cả giấy giới thiệu của tôi nữa. Cô ta còn mắng chửi cả các con nữa. Vừa dứt lời, cô nhanh chóng nháy mắt với hai đứa trẻ. Hai đứa nhỏ cũng lập tức hiểu ý. Bố ơi, người cô xấu xa này không chỉ mắng mẹ đâu, còn mắng con và anh là đồ con hoang. Hôm qua cô ta bảo mẹ là người xấu, con nói bọn con không phải con của ba. Con đã cãi nhau với cô ta. Lúc đó cô ta còn định đẩy con nữa. Đám đông xung quanh cũng không thể nghe nổi nữa. Trời đất ơi, đồng chí này, cô cũng là quân nhân mà. Cô làm thế này thì quá đáng lắm rồi. Lại đi nói những lời đó với trẻ con. Rõ ràng là cố tình gây sự. Tôi ở bên ngoài làm nhiệm vụ, cô lại đối xử với vợ tôi như thế sao? Đoàn trưởng Giang, chuyện đó là do tôi không biết chị ấy là chị dâu. Cho dù họ không phải người nhà của tôi, mà là người nhà của bất kỳ quân nhân nào, thì cô cũng có thể tùy tiện bôi nhọ sao? Trưởng phòng Tôn, phiền anh báo cáo rõ ràng sự việc này lên tổ chức. Sai phạm của Ôn Minh Nguyệt, hãy để tổ chức xử lý theo đúng quy định. Tôi không được báo cáo. Ôn Minh Nguyệt hoàn toàn hoảng loạn. Cô ta loạng choạng lao đến trước mặt Hà Tiểu Mạn, chụp lấy cánh tay cô ấy. Chị dâu, tôi sai rồi. Tôi thực sự biết lỗi rồi. Chị tha thứ cho tôi lần này được không? Hôm qua tôi đã cho cô cơ hội rồi, nhưng hôm nay cô lại càng quá quát hơn. Cho nên, không được. Ôn Minh Nguyệt cũng đã hiểu ra. Hà Tiểu Mạn cố tình diễn vai đáng thương trước mặt mọi người, để đẩy cô ta vào thế bí. Được lắm Hà Tiểu Mạn, tâm kế thâm sâu thật đấy. Hôm nay tôi coi như nhận phần thiệt, nhưng món nợ này tôi sẽ ghi nhớ kỹ. Được lắm, coi như các người giỏi. Nói xong cô ta gạt đám đông đang vây quanh, rồi chạy thẳng không thèm ngoảnh đầu lại.